Xin chào các khán giả thân yêu của thế giới hôm nay. Tuổi học trò luôn được xem là khoảng thời gian đẹp đẽ nhất của một con người. Tuy nhiên không phải lúc nào đời cũng như là mơ và tràn ngập màu hồng. Có những điều tồn tại ở trường có thể khiến một học sinh khi nghĩ lại đều nổi da gà. Và có những người thở phào nhẹ nhõm khi tuổi học trò của mình chưa bị dính phốt những điều này lần nào. Vậy những ấn tượng khó phai của thời học sinh khiến cho bạn phải nơm nớp lo sợ là gì? Hãy thử comment bên dưới video trước khi chúng ta bắt đầu khám phá video hôm nay. Tuổi thơ dữ dội, 8 cơn ác mộng nhất của học sinh khi đến trường nhé. 8. Kiểm tra miệng. Nỗi ác mộng mang tên là kiểm tra miệng. Kiểm tra miệng hay còn gọi là dạ bài. Cụm từ này đã quá đổi quen thuộc với chúng ta trong những năm tháng mài mòn đáy quần trên ghế nhà trường. Cứ mỗi lần đến đầu tiết học, thầy cô giáo sẽ gọi bất kỳ một vài bạn lên kiểm tra miệng bài cũ. Đây là hình thức kiểm tra đáng sợ và hại tim nhất đối với học trò. Cảm giác sẽ đi như tàu lượn siêu tốc. Nhắc đến thời đi học mình mới nhớ kiểm tra miệng là một cái trò khốn nạn vãi. Khi thầy cô mở danh sách và gọi tên các cớ, khi thi theo số thứ tự trùng với ngày học, hoặc những con số đặc biệt khi thi từ dưới gọi lên, hay từ trên rà xuống, bóc trúng ai mà hôm đó chưa học bài thì chắc chắn bạn sẽ hân hại được một suất ngôi sổ đầu bài. Và một điều tréo ngoe của việc dò bài miệng đó chính là hôm bạn chuẩn bị bài học thật kỹ, mong được dò bài kiếm điểm tốt thì lại không được gọi tên. Mình đông thằng giơ tay thế. Mà thay vào đó, bạn lại bị gọi lên bảng vào đúng cái ngày mà bạn không học bài. Ai đã từng trải nghiệm cảm giác này thì hãy comment bên dưới video nhé. Để đối phó với các chiến thuật của thầy cô khi kiểm tra miệng, các cô cậu học trò nhắc quỷ nhì ma đã phát minh ra các tuyệt chiêu nhờ sự trợ giúp của đứa bạn thân ngồi đầu bàn. Hay chọn cách cúi mặt gục đầu để tránh né ánh mắt hình viên đạn của giáo viên. Còn không thì bỗng dưng đau bụng, xin giáo viên cho xuống phòng y tế. Tiện thể làm cứu cánh luôn cho mấy bạn đi cùng. Và mẹo để cả năm khỏi kiểm tra miệng là bạn hãy cứ xung phong nhiệt tình vào ở những bài dễ. Rồi sau đó bạn sẽ được ngồi không hưởng phước đến cuối kỳ. Ở những cái bài đầu năm ấy, bài nó ngắn ấy, chúng nó toàn học thuộc trước, xong rồi là chúng nó giơ tay lên bảng, xong rồi chúng nó trả lời xong là cả kỳ đấy là chúng nó phải kiểm tra miệng nữa. 7. Xếp ngồi đầu bàn. Có một nghịch lý giữa xếp hàng và ngồi bàn trong giới học sinh. Đó là thích xếp đầu hàng khi vào lớp, nhưng lại luôn muốn ngồi bàn cuối. Vì nguyên nhân gì thì chắc hẳn các bạn đã thuộc nằm lòng rồi. Đi học ngồi đầu bàn là một trong những nỗi ám ảnh muốn khóc nhất của học sinh. Đây là vị trí mà học sinh nào cũng muốn né nhất, vì nó quá sức thuận lợi để lọt vào mắt xanh của giáo viên. Ngồi bàn đầu bạn nghiễm nhiên trở thành một học sinh gương mẫu, vì chẳng làm được gì cả ngoài việc ngồi yên nghe giảng. Bên cạnh đó là còn bao nhiêu việc, phát bài cũng nhờ bạn đầu bàn, lau bảng cũng nhờ bạn đầu bàn, mượn phấn cũng nhờ bạn đầu bàn. Hơn nữa, ngồi đầu bàn lại không được thoải mái nói chuyện, không được ai ngồi trên che chắn để ăn quà vặt trong lớp, để ngủ gật hay lặt phao trong giờ kiểm tra mà không sợ bị phát hiện. Thường thì những bạn thấp bé nhẹ con sẽ được chỉ định ngồi đầu bàn. Tuy nhiên cũng có những trường hợp vị trí này dành cho những bạn học sinh đặc biệt, còn phải được đặt dưới mi mắt của giáo viên. Đã học dở còn ngồi đầu bàn thì đúng là ám ảnh phải không các bạn? Ai đã từng ngồi ở đầu bàn thì điểm danh đi nào. 6. Quên làm bài tập. Bên cạnh kiểm tra miệng, làm bài tập về nhà cũng là nhiệm vụ đầy đau khổ của bất kỳ học sinh nào, mà đâu phải chúng ta chỉ làm một môn thôi đâu, có cả khối môn ấy chứ. Sao em chưa làm bài? Em quên mất. Xin vĩnh biệt cô. Nào là tự nhiên, nào là xã hội, mà bài nào cũng dài, cũng khó, cũng tốn công tốn sức. Trong khi đó, bên cạnh còn có ca nhạc, phim truyện, game và các thể loại giải trí khác cứ mặc sức mà quyến rũ bạn, làm bạn không thể nào tập trung được và hay tự nhủ, thôi để tí rồi làm. Kết quả là quên tuốt, để rồi sáng sớm đến lớp. Việc cuốn quần chép bài của bạn không còn là chuyện quá xa lạ đối với học sinh. Nếu may mắn còn chép được một ít, không thì chẳng làm kịp một chữ nào. Và xui xẻo hơn nếu bị giáo viên gọi lên kiểm tra vở bài tập, lúc đó quả thật là chả biết kêu ai. 5. Kiểm tra đột xuất. Học bài luôn được coi là một trong những điều khiến các bạn học sinh chán ngán nhất đối với việc học hành. Bên cạnh kiểm tra miệng, kiểm tra đột xuất cũng là điều khiến học sinh đau tim nhất khi đến lớp. Những bài viết 10-15 phút về nội dung bài cũ từ lâu đã trở thành nỗi sợ hãi của các cô cậu học trò. Và mỗi khi nhắc lại những kỷ niệm của tuổi học trò thì không ai không nhớ đến cảm giác giật thon thót này. Giáo viên thường rất thích kiểu kiểm tra đột xuất này với nhiều hình thức như 10 phút hay 15 phút nhằm để kiểm tra học sinh có học bài cũ hay không. Đối với những học sinh con nhà người ta bụng đầy kiến thức thì không còn phải lo lắng hay sợ hãi rồi. Thế nhưng đối với những học sinh không được siêng năng cho lắm thì không nói, chắc hẳn ai cũng đoán được biểu cảm của những học sinh lúc đó méo mặt như thế nào. Có bạn nào đã từng lọt hố thầy cô trong kiểm tra đột xuất hay chưa? Hãy để lại câu trả lời trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. 4. Ngồi sổ đầu bài.
Sổ đào bài hay còn gọi là sổ sinh tử, cuốn sổ này không khác gì đáng nói cả. Vì khi tên bạn đã chém chệ ở trong đó, bạn chắc chắn nếu không được vinh danh trước toàn trường thì cũng được nhắc đến trong tiết sinh hoạt lớp. Có rất nhiều lý do để bạn có thể quy tụ anh hùng trong cuốn sổ đào bài như không thuộc bài, nói chuyện hay ăn quà vặt trong lớp, ngủ gật trong lớp, đi học muộn. Từ chung lại là các bạn đã từng bị ghi sổ đào bài vì lý do gì? Hãy comment bên dưới phần bình luận nhé. Thật ra thì không có một học sinh nào kể cả giỏi và dở muốn tên mình xuất hiện trong sổ đào bài. Đặc biệt là khi tiết học mình bị ghi tên chỉ được đánh giá B, C mà không phải loại A. Có những học sinh cá biệt sẽ chẳng sợ hãi sổ đào bài, nhưng đối với những cô cậu thông minh, chăm học, ngoan hiền, cháu ngoan bác Hồ thì việc bị tên vào sổ đào bài là một vết nhơ khó rửa trong cuộc đời học sinh của mình. 3. Bị bác phao. Chúng ta đều biết thầy cô là những người lái đò, nhưng có một sự thật phũ phàng là họ không bao giờ cho học sinh mình dùng phao, đúng không các bạn? Và cái gì càng cấm thì lũ học trò tinh nghịch lại càng khoái làm. Nhất là đối với những bạn học sinh lười học thì phao chính là cứu cánh để vượt qua các kỳ kiểm tra, kỳ thi an toàn, không bị mời phụ huynh khi điểm kém. Mặc dù vậy, và tài liệu cũng không phải chuyện đơn giản. Và vì nó trái với quy định, đương nhiên là bạn cũng sợ rồi. Chưa kể nếu bị thầy cô phát hiện, nhẹ thì tịch thu tài liệu, nặng thì lập biên bản hủy bỏ điểm thi. Và y như rằng, bạn sẽ được đứng tên trên sổ đào bài, cũng như đủ luôn tư cách được mời phụ huynh trao đổi nhỏ. Sai một ly, đi một dặm, nên đố bạn nào không run khi coi phao. Thế nhưng sự sợ hãi với biểu hiện rõ nhất là mặt mày tái mét, biểu hiện lấm lét. Bạn sẽ càng khó có thể thoát được cặp mắt như tia X của thầy cô giáo. Nghe tiếng giáo viên khó tính làm chủ nhiệm. Hồi đi học, em Minh rất thích được học với những thầy cô dễ tính và cho điểm cao. Còn các bạn thì sao? Tuy thích thế, thậm chí đầu năm học, cả team chơi thân, con cầu trời khẩn Phật để có được giáo viên chủ nhiệm dễ như ước nguyện. Nhưng chớ trêu thay, không phải lúc nào cuộc đời cũng màu hồng như vậy. Trong trường, đôi khi sẽ có 1-2 thầy cô giáo là sát thủ giết học sinh, bởi các thầy cô vô cùng nghiêm khắc và đưa ra những hình phạt nặng có tiếng trong trường, làm ba học sinh phải khiếp sợ và e dè. Vâng, và sẽ quá đen nếu bạn phải học ngay thầy cô giáo chủ nhiệm đó. Và chỉ cần bạn buông lời cố gắng hay sai phạm một chút thôi, cuộc đời của bạn coi như chấm dứt với những tháng ngày được rèn luyện giáo dục dưới chế độ hà khắc của giáo viên chủ nhiệm khó tính. 1. Đi học trễ. Chắc hẳn các bạn sẽ có ít nhất một lần trong đời đi học trễ. Vậy đó là lần nào? Các bạn hãy thử kể cho mọi người nghe nhé. Việc đi học trễ thường xảy ra đối với những học sinh phải đi học buổi sáng. Và lý do đi trễ chỉ đều quy về một mối: ngủ dậy muộn. Khỏi phải nói, hẳn bạn cũng tưởng tượng ra hình ảnh của mình lúc ngủ dậy muộn và sắp trễ giờ học. Đầu tóc bù xù, không kịp đánh răng, quơ vội mớ sách vở không biết của ngày nào, mặc đồng phục xộc xệch và học tóc leo lên xe phóng vèo vèo. Nếu bạn may mắn, bạn sẽ đến kịp giờ đóng cửa. Nếu bạn xui xẻo, bạn có thể chọn 2 phương án, đó là năn nỉ bác bảo vệ hoặc lén lút treo tường. Nhưng chắc chắn bạn sẽ bị giám thị hỏi thăm và tệ hơn là ngồi chễm chệ trong sổ đau bài. Đi học muộn quả là một quá khứ đau thương mà không ai có thể quên. Video đến đây là kết thúc. Hãy comment cơn ác mộng làm bạn sợ nhất khi đi học trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.